Hai tài xế. Hai tài xế. Mày đi nhậu nữa hả mày? Tới chưa? Biểu, đem đứa bé này quăng xuống sông cho tao. Mà ngu, mày về đó hả anh? 3-4 bữa mày mới về. Thấy tiếng không thấy hình. Mày đi đâu về đó? Thì làm về chứ đâu. Tiền, tiền đâu? Ông hỏi tiền, ông đã lấy hết rồi, ông còn hỏi gì nữa? Mày tưởng tao cần tiền? Nhà băng Sài Gòn Chợ Lớn, cả gia đình chỗ nào mà không có tài khoản của tao? Nhưng tao thì tao cần mày yêu tao thôi. Nhưng mày thì cho nên tao ghét mày, tao hận mày, tao bán mày. Nhưng dù sao, dù sao tôi cũng có con với ông kia mà. Con tao? Mày nói tao ngu chắc. Trước khi về ở với tao, mày đã có con với thằng Quách chứ. Tôi hỏi ông, con của tôi đâu? Con mày. Hỏi hai tài xế kìa, tao sai nó quăng ở đâu rồi? Ông nói gì? Mày nghe không rõ. Tao nhắc lại cho mày nghe rõ là con của mày. Con tôi đâu? Tao thả nó cho sông rồi. Trời ơi, con đã trời ơi, sao nỡ chi chết con tôi. Miệng sữa còn hôi, có tội tình gì? Nơi duyên mình này còn đâu em ở đâu đoạn lìa biết
cứ mãi chân chồng, cứ mất căng trần lòng mẹ như mũi xa kim châm tay bời. Mẹ đó mày kể lễ hoài quá ơi, mày phải bằng lòng ngưng thưởng chứ. Nếu không thằng quá chung cuộc chồng của mày mà chú còn bằng lòng đi. Vâng. Xin đừng nhúng tay khi bao những người vô tôi đầy ngưỡng đam mê như loài già thú lỡ một đời quá là trọn đời đau cô cô chỉ đau nuôi biết ai yêu cho tình ông thương buông ta giùm tôi đi ân tôi không bao giờ quên vì được kinh nguyện cho ngày chưa quy toàn niềm ước mơ đành làm sao ông nỡ là ngày kia này chưa duyên tình phải thưa bà con cô bác. Bà con cô bác ơi, có ai thấy cô ca sĩ tổ quanh chị dùm tôi? Quanh ơi, giờ này em đang ở đâu? Em còn sống hay là em đã chết? Quanh ơi, em biết là anh nhớ em nhiều lắm không? Quanh ơi, em biết là tròn đêm nay để nhớ thương em. Anh nghe tình yêu thức dậy trong lòng. Ông bà, cô bác ơi, có ai thay quanh như chồng thì nó không làm ơn chị giùm. Nhớ từng nụ cười anh mắt, nhớ lời ngọt ngào âu yếm, tóc em thơm giấc ngủ dịu. Biết giờ này anh có nhớ em không? Quan ơi, em ở đâu? Có nghe tình yêu thức dậy trong lòng bà con cô bác ơi, có ai thấy cô ca sĩ thu quanh chỉ dùng thôi? Thời gian đến bóng hình người mình yêu mến, chỉ hơn nhớ người yêu. Em ơi, lòng anh thì đừng chân tình, ước nguyện trọn đời yêu em, cho từng dần hàng quan đêm nay để nhớ thương em. Dương ơi, anh đang ở đâu anh chứ? Sương rơi lạnh căm cánh vật niềm niềm. Ước gì mình đừng ngang cách, ước gì nhà mình chung vách, hai đứa mình thức trắng đêm nay. Kính thưa bà con cô bác, bà con cô bác nhớ ơi, có ai thấy không ba của quan chỉ giùm nhớ tôi? Anh ơi, hồ ơi, ngầu yên ôi nhớ gì hơn nhớ người yêu.
một năm dài xa. Còn anh nhớ em chỉ bằng giấc mộng khóc hận vì ai gây cạnh đắng cay. Để giờ anh sống kiếp đơn coi biết tìm về đâu đường tương lai mịt mù tắm tối mà lội đi về không có ngày mai vì người ta cướp đi đôi mắt của anh rồi. Quang ơi, em ơi đâu quang tháng kiều gà. Một mai tôi về với cát bụi, ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp rong dài. Dương ơi, anh đang ở đâu anh Dương? Cát bụi nào qua kiếp thân tôi, để một mai dương hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi mệt nhòi, tiếng đông đảo gò nhiệm trong tôi. Anh đã bao đêm bao ngày mong nhớ, ta sống bên nhau trong hạnh phúc êm đềm. Ông bà của bác ơi, quay thay quanh Dương chồng cho không làm ơn chị Dương. Sao cho tình đôi lửa. Dương ơi, anh đang ở đâu anh Dương? Trọn đời chung thủy như mặt nước đầy. Những ai đã gây cho mối tình tan vỡ, để tình chung thủy nay đành lỡ lại. Anh Dương, anh Dương ơi, em là thuộc Quanh nè anh Dương. Quanh ơi. Anh Dương. Mẹ, mẹ ơi, đây là 10 lạng bạc con xin gửi lại cho mẹ. Nhưng con không nỡ bỏ mẹ ra. Lòng lo lắng không biết làm sao. Mẹ nghe lời của phụ thân con, sáng lo cho con để cho một đời nguyện. Khi sinh con ta có hai người sư phụ you.
mình tóc đêm sương khuya lạnh lạnh giống quê mẹ hiền mà suối lệ quầy nắng muốn học đạo từ bi là ái nghiệp si mê con phải dứt mẹ ơi con tu hành thành người tinh thức không để si mê một kiếp con người phải tự mình tỉnh ngộ lời dân tình là biển ái suy mê đôi gương trước đã sẵn lòng như chỉ vì mẹ thương con đã tỉ mỉ dặn dò đó là Phật Đà đại trí tình hiếu nghĩa ân con đã xử sự dè con cố gắng tu hành tròn xong bốn phần đạo lành mẹ ơi trong chiếc khăn tay cô bé ngập ngừng sang nhà hàng xóm bên nay có người ngày mai ra trần bên nay có người ngày mai đi xa bên nay có người ngày mai lên đường giữa biên giới bình yên chắc ở bên kia người ta nói lời đưa tiền câu đợi câu chờ chính giả chờ mong trên môi ai ngập ngừng bao suy nghĩ
dòng sông biệt mấy con đò nhớ thương dương hoài hương bưởi làm dương dân trong lòng mồ hê bước hành quân biên giới đêm về ngửa mặt đêm sao rơi biết ai có đời chờ ai bên khung cửa sổ giọt mưa rơi rơi đều như chẳng nói điều chi mà hương thầm dương dân bước người đi hai người chia tay sao chẳng nói điều gì mà hương thầm dương dân giọt mồ hôi và nước mắt hạnh phúc tình yêu đâu để mình quên là nụ cười tươi chơi dắt nhau dịu dàng nào ai đã một lần dám nói hương bưởi thơm cho lòng vui rồi cô mẹ ơi chung quá lặng lẽ nhớ cùng tình yêu hai người chia tay sao chẳng nói điều chi mà thương thầm dương dân mới người đi hai người chia tay sao chẳng nói điều gì mà hương thầm dương dân mãi người đi.